Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 128, sau khi lấy mạng Minh Tử và thu bản thể của hắn ta lại, Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần liền tiến về phía trước. Thế nhưng, vừa bước đi, Thạch Hạo giật mình phát hiện chân của mình đã bị trói buộc lại, bởi vậy anh ấy liền có cảm giác không ổn. Rất nhanh, Thạch Hạo đã liền phóng ra công kích, phá tan đi sợi dây đó. Sau đó, trước mắt anh ấy, một tên tóc vàng đã liền xuất hiện. Lúc này, đối diện với Kim Liệt, một tên trước đó bị mình đánh bại, Thạch Hạo vẫn rất lạnh lùng. Thế nhưng, tên kia cũng tự tin không kém, bởi vì phía sau hắn ta, tên đầu một sừng, sơ đại của Thánh Vũ tộc đã xuất hiện, mang theo sát ý, hai người bọn họ nhìn chằm chằm Thạch Hạo. Và tất nhiên, sau khi gặp nhau, một cuộc đấu võ mồm giữa ba người cũng liền diễn ra. Sau đó, khi cuộc chiến võ mồm dừng lại, hai tên kia cũng liền động thân. Pháp khí trên tay xuất hiện, bọn họ liền lao thẳng về phía Thạch Hạo công kích. Thấy thế, chiến mâu trong tay vung ra, Thạch Hạo lập tức cùng hai tên kia đối chiến. Giữa không trung, một cuộc chiến quyết liệt xảy ra, hai bên không ngừng va chạm làm kình khí vang dội nơi này. Mỗi lần hai tên kia lao tới, Thạch Hạo lại dùng chiến mâu đẩy bay bọn họ ra, khiến hai tên kia dần rơi vào thế yếu. Đem theo cơn tức giận, Kim Liệt đơn phương độc mã lao lên, đối diện với nó, chiến mâu trong tay phóng ra, Thạch Hạo liền cầm nó xuyên qua cơ thể tên kia. Thế nhưng phía sau Thạch Hạo, tên sơ đại của Thánh Vũ tộc đã công kích tới, bởi vậy Thạch Hạo đã phải chống đỡ quyết liệt. Cuối cùng, một cước đánh ra, anh ấy đã liền chém bay tên kia về phía sau. Thế nhưng nhân cơ hội đó, Kim Liệt cũng thoát khỏi trường thương của Thạch Hạo. Thế thế, Thạch Hạo hừ lạnh, hai cánh màu vàng sau lưng dang rộng, anh ấy liền lao thẳng lên trời cao, phóng về phía hai tên kia và truy đuổi. Nhất thời, luân hồi bảo thuật chỉ trong tích tắc phóng ra, phù văn chói lóa đã liền bao phủ hai tên kia lại. Khi vừa lao tới, hai tên kia liền bị Thạch Hạo đánh tan. Đến cuối cùng, kết cục của hai tên đó chính là bỏ mạng, một miếng mệnh phủ giang thú rơi ra, đưa thân thể bọn họ ra bên ngoài. Thế vậy, Thạch Hạo không truy đuổi nữa, rất nhanh, anh ấy đã cùng Đại Ma Thần bước tiếp, hướng về con đường trải dài ở phía trước. Và rốt cuộc, sau một hồi di chuyển đi qua những bậc thang, Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần cũng tới được tiên trì, nơi xuất hiện cánh cổng tiến vào truyền thừa. Nhanh chóng đi vào bên trong, Thạch Hạo liền nói Đại Ma Thần để mình lo liệu chuyện nơi này. Bởi vậy, một tầng phòng ngự tỏa ra, ánh sáng rực rỡ chỉ trong phút chốc đã liền bao phủ Đại Ma Thần ở bên trong. Nhìn tổ phụ đã an toàn, Thạch Hạo mới thở phào nhẹ nhõm. Tuy nhiên, ngay sau khi Đại Ma Thần ẩn thân, bên trong tiên trì, rất nhiều sơ đại cùng đám người thuộc những thế lực lớn đã nhanh chóng xuất hiện. Và trong số đó có xuất hiện Tần Hạo, người mặc trên mình chiến y trường sinh. Thấy tên thiếu niên ma vương được xưng là Hoang chớp mắt, hắn ta cũng liền kêu chiến. Thấy thế, Thạch Hạo cũng nhanh chóng đáp trả. Bởi vậy, một cuộc chiến võ mồm giữa hai người cũng liền diễn ra. Sau một hồi, bàn tay Thạch Hạo cũng liền động, lò luyện đan tỏa ra ánh vàng rực rỡ, mang theo lôi đỉnh đã liền phóng thẳng về phía trước. Thấy thế, Tần Hạo giật mình quay lại, ngay lập tức hắn ta đã liền hóa giải đòn công kích kia, sau đó xoay người lại, Chí Tôn Quốc vận chuyển. Chỉ trong giây lát, bảo thuật trên người huyễn hóa, phù văn luân hồi đã liền bạo phát, tỏa ra toàn bộ nơi đây bao phủ lấy cơ thể Thạch Hạo. Thế vậy, ánh mắt Thạch Hạo trở nên sắc bén, nhìn phù văn bao quanh mình, anh ấy nhận ra nó đã bị thiếu khuyết. Còn Tần Hạo, hắn ta không suy nghĩ nhiều, đã liền phóng tới đánh thẳng về phía Thạch Hạo. Nhất thời, một cuộc chiến cũng liền diễn ra. Bên trong luồng ánh sáng vàng do phù văn tạo thành, hai người giao thủ vô cùng quyết liệt, kinh khí không ngừng tỏa ra, làm nơi đây rung động. Tuy nhiên, đang trong lúc hai người giao chiến, cánh cửa truyền thừa lại đột nhiên mở ra, bởi vậy nó liền hấp dẫn tất cả. Chứng kiến chuyện này, Tần Hạo không muốn bỏ lỡ cơ duyên, thế nên hắn ta đã nhanh chóng rời đi, và tất nhiên Thạch Hạo cũng vậy, chỉ trong giây lát, anh ấy cũng cùng với Đại Ma Thần tiến vào bên trong cánh cửa truyền thừa kia. Rất nhanh, hai người đã xuất hiện ở một khoảng sân rộng lớn, ở phía xa, những sơ đại cũng đã xuất hiện và nhanh chóng tìm cho mình một con đường. Thế vậy, Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần cũng nhanh chóng đi theo. Tuy nhiên, ngay khi hai người vừa đi, liên tiếp đối thủ lại xuất hiện. Bởi vậy, ngay lập tức, cuộc chiến giữa Thạch Hạo và đám người kia đã liền diễn ra. Trong giây lát, Thạch Hạo đã chuyển động, hóa thành một tia chớp hình người vồ đánh về trước. Hắn tạo ra động thiên duy nhất, giam cầm một người gần đó, một quyền đấm ra là lôi đỉnh vạn trượng. Chỉ trong tích tắc, đã có hai tên bỏ mạng tại chỗ. Thế nhưng, cuộc chiến vẫn diễn ra rất căng thẳng, lôi điện như sấm sét tỏa ra khắp nơi này. Đến đây thì hết tập 129 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.